ngày 16 tháng 5 năm 2022 thêm 1.548 ca mắc COVID-19 trong cả nước. Bản tin phòng chống dịch COVID-19 ngày 16 tháng 5 của Bộ Y tế cho biết có 1.550 ca mắc COVID-19 mới tại 48 tỉnh, thành phố. Trong ngày số khỏi bệnh nhiều gấp 3 lần số mắc. Đến nay cả nước đã tiêm hơn 2,5 triệu liều vaccine phòng COVID-19 cho trẻ từ 5 dưới 12 tuổi. Tính từ 16 giờ ngày 15 tháng 5 đến 16 giờ ngày 16 tháng 5. Trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19 ghi nhận 1.550 ca nhiễm mới, trong đó 2 ca nhập cảnh và 1.548 ca ghi nhận trong nước, giảm 46 ca so với ngày trước đó tại 48 tỉnh. Thành phố có 1.355 ca trong cộng đồng. Các tỉnh, thành phố ghi nhận ca bệnh như sau: Hà Nội 437, Bắc Ninh 98, Yên Bái 76, Quảng Ninh 75, Nghệ An 64, Vĩnh Phúc 63, Tuyên Quang 61, Thái Bình 54, Phú Thọ 53, Hải Dương 45, Quảng Bình 44, Thái Nguyên 44, Lào Cai 33, Bắc Cạn 25, Bình Dương 24, Đà Nẵng 22, Hà Tĩnh 22, Hưng Yên 22, Thanh Hóa 22, Ninh Bình 21, Hải Phòng 19, Thành phố Hồ Chí Minh 19, Hòa Bình 17, Hà Nam 16, Nam Định 16, Bình Phước 15, Cao Bằng 15, Quảng Trị 14, Sơn La 11, Bà Rịa Vũng Tàu 11, Điện Biên 11, Quảng Ngãi 11, Hà Giang 11, Lạng Sơn 8, Lâm Đồng 7, Tây Ninh 6, Lai Châu 5, Bến Tre 5, Phú Yên 5, Cà Mau 4, Bắc Giang 4, Long An 3, Bình Định 3, Đồng Tháp 2, Khánh Hòa 2, Vĩnh Long 1, Kiên Giang 1, Hậu Giang 1. Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm giảm nhiều nhất so với ngày trước đó: Hà Nội -24, Đà Nẵng -24, Phú Thọ -20. Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm tăng cao nhất so với ngày trước đó: Bắc Ninh +41, Hải Dương +23, Thanh Hóa +22. Trung bình số ca nhiễm mới trong nước ghi nhận trong 7 ngày qua: 2.403 ca một ngày. Kể từ đầu dịch đến nay, Việt Nam có 10.698.180 ca nhiễm, đứng thứ 12 phần 227 quốc gia và vùng lãnh thổ, trong khi với tỷ lệ số ca nhiễm 1 triệu dân, Việt Nam đứng thứ 104 phần 227 quốc gia và vùng lãnh thổ, bình quân cứ 1 triệu người có 108.093 ca nhiễm. Đợt dịch thứ tư, từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 đến nay, số ca nhiễm ghi nhận trong nước là 10.690.425 ca. Trong đó có 9.356.946 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh. Các địa phương ghi nhận số nhiễm tích lũy cao trong đợt dịch này: Hà Nội 1.595.538, Thành phố Hồ Chí Minh 608.973, Nghệ An 483.573, Bắc Giang 386.445, Bình Dương 383.693. Bệnh nhân được công bố khỏi bệnh trong ngày 4.723 ca. Tổng số ca được điều trị khỏi 9.359.763 ca thở oxy qua mặt nạ, 252 ca thở oxy dòng cao SFNC, 19 ca thở máy không xâm lấn, 4 ca thở máy xâm lấn, 22 ca ECMO, 2 ca từ 17 giờ 30 ngày 15 tháng 5 đến 17 giờ 30 ngày 16 tháng 5, ghi nhận 2 ca tử vong tại Cần Thơ, 1 Tây Ninh, 1. Trung bình số tử vong ghi nhận trong 7 ngày qua, 1 ca. Tổng số ca tử vong do COVID-19 tại Việt Nam tính đến nay là 43.067 ca, chiếm tỷ lệ 0,4% so với tổng số ca nhiễm. Tổng số ca tử vong xếp thứ 24 phần 227 vùng lãnh thổ, số ca tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 130 phần 227 quốc gia, vùng lãnh thổ trên thế giới. So với châu Á, tổng số ca tử vong xếp thứ 6 phần 49, xếp thứ 3 ASEAN. Tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 25 phần 49 quốc gia, vùng lãnh thổ châu Á, xếp thứ 4 ASEAN.
Trong ngày 15 tháng 5 có 79.626 liều vaccine phòng COVID-19 được tiêm. Như vậy, tổng số liều vaccine đã được tiêm là 217.039.026 liều, trong đó, số liều tiêm cho người từ 18 tuổi trở lên là 197.092.034 liều, mũi 1 là 71.467.507 liều, mũi 2 là 68.684.058 liều. Mũi 3 là 1.506.127 liều, mũi bổ sung là 15.164.356 liều, mũi nhắc lại lần 1 là 40.244.742 liều, mũi nhắc lại lần 2 là 25.244 liều. Số liều tiêm cho trẻ từ 12 đến 17 tuổi là 17.402.459 liều. Mũi 1 là 8.918.406 liều, mũi 2 là 8.484.053 liều. Số liều tiêm cho trẻ từ 5 tháng 11 tuổi là 2.544.533 liều, mũi 1 là 2.544.324 liều, mũi 2 là 209 liều.